Chào mừng các bạn đến với kênh Kiến Thức, kênh chia sẻ kiến thức đồ họa và những tin tức mới nhất. Các bạn đừng quên nhấn like cộng đăng ký kênh để theo dõi video mới nhất nhé. Sau đây chúng tôi xin chia sẻ tin tức mới nhất, nóng nhất ngày hôm nay như sau. Bí thư Nguyễn Văn Lợi phải hy sinh ngắn hạn lợi ích kinh tế để bảo vệ sức khỏe của người dân. Cổng thông tin điện tử Bình Dương 8 giờ 9 24 tháng 7 năm 2021. Chiều 23 tháng 7, tỉnh ủy Bình Dương tổ chức hội nghị trực tuyến về công tác phòng chống dịch Covid-19. Ông Nguyễn Văn Lợi, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư tỉnh ủy Bình Dương chủ trì hội nghị tại điểm cầu trực tuyến Hà Nội. Tham dự tại điểm cầu Trung tâm Hành chính tỉnh Bình Dương có ông Nguyễn Hoàng Thao, Phó Bí thư tỉnh ủy, ông Võ Văn Minh, Phó Bí thư tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh cùng các đồng chí trong Ban Thường vụ tỉnh ủy, các thành viên Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tỉnh. Hội nghị được trực tuyến đến 09 điểm cầu huyện, thị, thành phố. Đặt tính mạng người dân lên trên hết. Chỉ đạo tại hội nghị, Bí thư tỉnh ủy Nguyễn Văn Lợi yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tỉnh, các ngành, các cấp phải hành động quyết liệt, thậm chí phải ứng phó cao hơn mức chỉ thị 16 để dập dịch. Huy động lực lượng tại chỗ, chỉ huy tại chỗ để phòng chống dịch, phát huy các tổ Covid-19 cộng đồng, tổ an toàn Covid-19 trong doanh nghiệp đúng thực chất. Nơi nào không đủ điều kiện mô hình 3 tại chỗ hoặc một cung đường, 2 địa điểm yêu cầu dừng hoạt động. Phải hy sinh phát triển kinh tế để bảo vệ sức khỏe của người dân, đặt tính mạng người dân lên trên hết. Xây dựng kế hoạch đủ nguồn lực, trưng dụng cơ sở vật chất, con người phục vụ phòng chống dịch. Thành lập đoàn kiểm tra các cấp tăng cường giám sát, kiểm tra nơi nào người đứng đầu không chấp hành, lơ là trong công tác phòng chống dịch phải xử lý ngay. Bí thư yêu cầu các ngành, địa phương phối hợp nhanh chóng thực hiện chính sách hỗ trợ cho các đối tượng theo nghị quyết số 68 của Chính phủ. Thành lập kênh tiếp nhận thông tin phản ánh của người dân đối với công tác phòng chống dịch và thực hiện các chính sách, tập trung hỗ trợ người dân những nơi gặp khó khăn, huy động tập hợp những nhóm thiện nguyện cùng giúp dân vượt qua khó khăn. Xây dựng các kế hoạch tuyên truyền theo chuyên đề, thông tin dày hơn, tích cực hơn, thể hiện được sự quan tâm của cả hệ thống chính trị đối với sức khỏe, đời sống người dân. Tăng cường cung cấp hàng hóa thiết yếu cho nhân dân, mở các phiên chợ không đồng, hàng cứu trợ cho lao động thất nghiệp, người dân trong khu cách ly, phong tỏa, ưu tiên các nơi khó khăn. Hiện tại tỉnh có 02 trung tâm xét nghiệm gồm Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh và Trung tâm Xét nghiệm TX, Bến Cát mới đi vào hoạt động. Bí thư giao Trung tâm Xét nghiệm TX, Bến Cát thực hiện công tác xét nghiệm cho các địa phương phía Bắc của tỉnh, phục vụ kịp thời cho công tác xét nghiệm, trả kết quả. Đồng thời giao TX, Dĩ An làm nhanh mô hình cách ly F1 tại nhà với những trường hợp đủ điều kiện để sớm nhân rộng cho các địa phương khác. Tiếp tục triển khai tiêm vaccine cho các đối tượng. Thông tin tại hội nghị, ông Nguyễn Hồng Trương, Giám đốc Sở Y tế cho biết, dự kiến trong tháng 7 và tháng 8 năm 2021, Bình Dương sẽ được phân bổ 307.000 liều vaccine và ngành y tế đang lên kế hoạch triển khai tiêm cho các đối tượng. Kiến nghị tỉnh cho phép huy động lực lượng y tế tư nhân và các lực lượng chi viện để thực hiện tiêm vaccine. Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tỉnh, tính riêng từ đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến sáng ngày 23 tháng 7 năm 2021, tỉnh ghi nhận 5.425 ca mắc trong cộng đồng ở 9 phần 9 địa phương trên địa bàn tỉnh. Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, các cấp, các ngành đã kịp thời, quyết liệt, thực hiện đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch Covid-19, quán triệt tinh thần chống dịch như chống giặc, thực hiện nghiêm giãn cách xã hội trên toàn tỉnh theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Trong tháng 7 và tháng 8 năm 2021, Bình Dương sẽ được phân bổ 307.000 liều vaccine phòng dịch Covid-19. Theo đó, ngoài quản lý các vùng giáp ranh, lực lượng chức năng tăng cường siết chặt quản lý giữa nhà với nhà, khu phố với khu phố, ấp với ấp, vùng nguy cơ thấp và vùng nguy cơ cao. Toàn tỉnh hiện có 537 chốt kiểm soát. Với quyết tâm giành lại những vùng xanh, các địa phương đã xây dựng biểu đồ đánh giá mức độ an toàn ở từng địa bàn để có phương án tác chiến phù hợp, hiệu quả. Cụ thể, toàn tỉnh có 104 địa bàn có nguy cơ rất cao, vùng đỏ 80 địa bàn có nguy cơ cao, vùng cam 07 địa bàn có nguy cơ, vùng vàng và 144 địa bàn an toàn trong điều kiện bình thường mới, vùng xanh. Phát biểu tại hội nghị, Phó Bí thư tỉnh ủy Nguyễn Hoàng Thao yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 và các địa phương phải chuẩn bị phương án từ 10.000 đến 15.000 chỗ cho F0, quan tâm đến ca nặng, chuẩn bị các điều kiện đảm bảo y tế về điều trị. Các địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm hơn nữa chỉ thị 16, hạn chế mức tối đa sự di chuyển của người dân, chốt chặn từ bên trong, bên ngoài, tránh tình trạng bên ngoài chặt, bên trong lỏng. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn có một ngày thật may mắn, sức khỏe nhé.